Chào bạn, có hội viên hy vọng mình nói về Tây Âu thời Trung Quốc. Thật ra trong video hỗ trợ khi nói về đặc trưng của văn minh hiện đại, mình đã có nhắc tới nhiều lần rồi. Tại vì hệ thống phong kiến Tây Âu là phôi thai của quốc gia dân tộc của bây giờ. Tất nhiên mình chưa bao giờ tập trung nói về nó. Vì muốn thỏa mãn yêu cầu của hội viên, mình đặc biệt xài 4 ngày đọc hết một cuốn sách. Đó là Văn minh của thời Trung Quốc của Norman Cantor. Cuốn sách này thực ra là phiên bản cập nhật của sách Lịch sử Trung Quốc chết và sống của một văn minh của tác giả vào năm 1963. Đó là sách giáo khoa của nhiều trường đại học. Trải qua 30 năm, tác giả có sửa lại và bổ sung thêm nhiều tài liệu. Mình thấy nội dung của nó rất đáng tham khảo. Nếu bạn đã có coi video mình về sự phát triển của bourgeoisie của Tây Âu và mang di tạo lại thế giới văn minh, mình tin rằng thì bạn chắc đã biết bối cảnh lịch sử của sự xuất hiện của hệ thống phong kiến Tây Âu. Nói đơn giản là đến thế kỷ 2, dân số và lãnh thổ của Đế quốc La Mã đã bệnh chứng đến mức là nhà nước không chịu được nữa, không đủ thể lực đối phó ngoại xâm của bộ lạc Manzi German và gánh nặng phúc lợi cho người nghèo trong nước. Vì vậy, trực tự dần dần sụp đổ. Kết quả là Đế quốc chỉ duy trì được ở thủ đô Mỹ Constantinople ở bên đông, tức là Istanbul của bây giờ. Người ta gọi là Đế quốc Byzantine. Còn bên Tây thì do những bộ lạc Manzi xây dựng nhiều chính quyền vì muốn duy trì trật tự. Giáo hội Công giáo của La Mã hợp tác với họ, sau đó phát triển ra hệ thống phong kiến. Trải qua 10 năm, vì thành công tập quyền hóa và có giai cấp tơ sản nổi lên, họ lớn lên và tạo nên nguyên mẫu của quốc gia dân tộc của bây giờ. Vì muốn làm các bạn sẽ hiểu hơn về nội dung tiếp theo, trước tiên xin để mình tóm lại giai đoạn phát triển của nó. Đầu tiên là thời kỳ Trung Quốc từ thế kỷ 6 đến 10. Trong giai đoạn này, trình độ văn minh của Tây Âu là lạc hậu hơn hẳn cả Đế quốc Byzantine và Hồi giáo, và những chính quyền rải rác cũng thiếu quy tắc rõ ràng để định nhau quyền lợi với nhau, rất thiếu kỷ luật. Và đến giai đoạn thứ hai là Trung kỳ Trung Quốc từ thế kỷ 11 đến 13, thể chế phong kiến phát triển hoàn hảo, trình độ văn minh đã bằng với Đế quốc Byzantine và Hồi giáo, cũng thể hiện tính sáng tạo nhiều hơn hẳn. Họ lấy bản dịch và nghiên cứu liên quan và kinh điển cổ Hy Lạp La Mã từ Đế quốc Byzantine và Hồi giáo, nhưng sau đó phát triển ra tư tưởng mà đổ phá sự hạn chế của tôn giáo. Đó là cái mà Đế quốc Byzantine và Hồi giáo không dám làm. Vì vậy, đến giai đoạn thứ ba là hậu kỳ Trung Quốc từ thế kỷ 14 đến 15, các tổ chức và kỹ thuật của Tây Âu đã vượt qua Đế quốc Byzantine và Hồi giáo, phong trào phục hưng tư tưởng cổ điển xảy ra và những quan niệm cơ sở của văn minh hiện đại đã được cho thấy rồi. Đó tạo điều kiện cho một văn minh mới xuất hiện vào thế kỷ 16. Tiếp theo, xin để mình khái quát lịch sử của nó và chỉ ra những điều kiện cho sự ra đời của một văn minh mới. Cuộc xâm nhập của bộ lạc German là một quá trình rất lâu dài. Theo tài liệu khảo cổ của bây giờ, họ là bắt nguồn từ khu vực Scandinavia của Bắc Âu, hóa ra họ là tiền bối của người Viking. Từ thế kỷ 10 trước công nguyên, họ đã bắt đầu xuống Nam di cư. Trải qua 900 năm, họ đi tới phòng tuyến của Đế quốc La Mã là sông Rhine Danube. Khi bắt đầu những bộ lạc German chỉ là đơn thuần ngấm mộ hay đố kỵ văn minh La Mã, nếu có thể thì giao dịch, nếu không thể thì giao chiến. Nói chung không có yêu cầu lãnh thổ nhiều lắm. Còn Đế quốc La Mã nếu có thể thì bắt họ làm nô lệ, nếu không thì thuê họ làm lính đánh thuê. Trải qua 400 năm, vì người dân du mùa khung, xung kích Đông Âu tạo áp lực cho bộ lạc German hướng Tây di cư. Vào năm 376, bộ lạc Visigothi lần đầu tiên vượt qua sông Danube, được hoàng đế La Mã cho phép định cư ở miền Bắc Hy Lạp. Đến năm 406, phòng tuyến sông Rhine sụp đổ, bộ lạc German chính thức chiếm lĩnh Tây Âu. Bộ lạc German có nhiều nhóm người, nói chung đều là thiếu văn minh. Đặc trưng tiêu biểu nhất là họ thiếu khái niệm quốc gia. Nhà vua của họ không phải cha truyền con núi mà là do các chiến sĩ bầu cử ra. Họ là vì yêu cầu chiến tranh cho nên đoàn kết ở dưới một thủ lĩnh giống nhau. Sở dĩ họ trung thành với thủ lĩnh là vì thủ lĩnh có năng lực lãnh đạo họ thắng lợi và phân phối chiến lợi phẩm cho họ. Sau khi nhà vua qua đời rồi, họ sẽ lựa chọn người có năng lực quân sự làm nhà vua mới. Nếu sau đó nhà vua mới không thể lãnh đạo họ lấy được nhiều chiến lợi phẩm thì tập đoàn của họ cũng rất dễ giải tán. Vì vậy có xuất hiện hai tình huống nói chung. Một là luôn luôn di chuyển và đánh trận ở chỗ mới để tìm tới nhóm người mới cung cấp chiến lợi phẩm mới. Đó là tình huống của tập đoàn Vandas có cấp bộ nhiều thành thị và tạo nên nhiều sự phá hoại, ở đâu cũng thấy họ xuất hiện. Hay là sau khi chiếm được thổ địa rồi, vì tập đoàn thiếu lực hướng tâm cho nên thủ lĩnh phải bó tay để bè tôi kiểm soát địa bàn
một cái riêng biệt, tạo nên tình hình rất phân quyền. Tổ chức quốc gia là dường như một liên minh bộ lạc.